Hi, welcome back to the At Home Lam Rim Retreat. Xin chào, chào mừng quay trở lại khóa tu Lam Rim tại nhà. We reached session number 15. Chúng ta tới phần số 15. The name of this session is called Arming the Bomb. Tên của phần này là kích hoạt quả bom. And the picture I chose Và hình ảnh tôi đã chọn is somebody turning on a landmine. là một người đang mở kíp một quả mìn. So they carry those landmines around. Vì vậy họ mang những quả mìn theo. They are not armed, they are not turned on. Chúng chưa được kích hoạt, chúng chưa được mở kíp. Then they put them underground. Rồi họ đặt chúng dưới đất. Then they turn it on. Và họ mở kíp của nó ra. Then they hide it. Và họ giấu nó đi, các bạn biết đấy. So we are talking about a karmic seed. Vì vậy chúng ta đang nói về một hạt giống nghiệp. At link number 2. Tại nhân duyên số 2. That seed was planted in the consciousness. Hạt giống đó đã được gieo trong tâm thức. And then it's like first putting a watermelon seed under the ground. Và rồi nó giống như lần đầu tiên đặt một hạt giống dưa hấu dưới đất. And for me, I didn't grow up gardening. I thought Chiqua watermelon were grown in the store. Và với tôi, các bạn biết đấy, tôi đã không lớn lên với nghề làm vườn. Tôi đã nghĩ dưa hấu được trồng trong cửa hàng. Then, I spent more time with Veronica. She loves gardening. Rồi tôi dành nhiều thời gian hơn với Veronica. Cô ấy yêu thích việc làm vườn. And so I got more aware of how plants are grown. Và vì vậy tôi đã nhận thức rõ hơn về cây cối được trồng như thế nào. And right now in Arizona it's March. Và các bạn biết đấy, bây giờ ở Arizona đang là tháng 3. We just bought our watermelon seeds. Chúng tôi mới mua những hạt dưa hấu. And, in the next week or two we will put them in the ground. Và các bạn biết đấy, trong 1 hoặc 2 tuần tới chúng tôi sẽ trồng chúng. You put them in the ground and then you cover it with dirt. Vì vậy các bạn đặt chúng trong đất và rồi các bạn phủ đất lên. That's like the karmic seed planted at link number 2. Điều đó giống như hạt giống nghiệp đã được gieo ở nhân duyên số 2. The guy is making the pots. Một người đang làm những cái bình. Now, I think it's a fascinating thing. Bây giờ tôi nghĩ nó là một điều hấp dẫn. For the first 2-3 weeks, trong 2 hay 3 tuần đầu tiên, that seed will sit there underground. Hạt giống đó sẽ nằm dưới đất. Now, if you put that seed in your drawer, in your desk, bây giờ nếu các bạn đặt hạt giống đó trong ngăn kéo, trong bàn của các bạn, it can sit there for a long, long time. Nó có thể nằm ở đó trong một thời gian dài. 2-3 years. 2 hay 3 năm. It's not going to open. Nó sẽ không nở. But if you put it underground, nhưng nếu các bạn đặt nó dưới đất, and you start watering and you start fertilizing, và các bạn bắt đầu tưới nước và bón phân, something in the seed wakes up. cái gì đó trong hạt giống này thức giấc. And in my mind, I always picture it like this. Và trong tâm trí tôi luôn hình dung nó giống thế này. The water comes down through the soil. Nước tưới xuống xuyên qua đất. The water touches the seed. Nước chạm đến hạt giống đó. And it starts to seep into the seed. Và nó bắt đầu thấm vào trong hạt giống. And the water wakes up all the factory workers inside the seed. Và nước đánh thức tất cả các công nhân nhà máy bên trong hạt giống đó. And they're like, water, water. Và chúng giống như nước. And they're like, it's time. Đó là thời gian. They got the water. Chúng đã có nước. Okay, let's get this watermelon plant going. Được rồi, hãy làm cho cây dưa hấu này phát triển nào. They all start running around the seed. Tất cả họ bắt đầu vận hành xung quanh hạt giống đó. Like a factory. Giống như một nhà máy. And it wakes the seed up. Và nó đánh thức hạt giống. And then 2 or 3 weeks later, và rồi 2 hay 3 tuần sau đó, the seed actually gets fatter. Hạt giống đó thực sự trở nên to hơn. It's almost like a balloon. Nó gần giống như là một quả bóng bay. And then it's like you pop a balloon. Và rồi giống như các bạn làm nổ một quả bóng bay. Boom, the first sprout comes out. Và sau đó bùm, mầm đầu tiên này nhú lên. And it grows for 3-4 months. Và nó phát triển trong 3-4 tháng. And then you get watermelon. Sau rồi các bạn có được những quả dưa hấu. Okay, and by the way, if you want to go deeper. Và nhân tiện đây, nếu các bạn muốn học sâu hơn, Arya Nagarjuna. Ngài Arya Nagarjuna. Sometimes he's called the Arya. Đôi lúc ngài ấy được gọi là The Arya. Which means the coolest guy who saw emptiness. Có nghĩa là người tuyệt vời nhất đã thấy tính không. Directly. Trực tiếp.
I'll just throw a little bit of seed in your mind. Tôi sẽ chỉ ném một chút ít hạt giống vào trong tâm thức của các bạn. Nagarjuna would say Ngài Nagarjuna nói rằng that the water never touches the seed. nước không bao giờ chạm đến hạt giống. So how can the seed grow Vì then? vậy, làm thế nào họ có thể thấy sự lớn lên sau đó? Well, to learn the answer to that, Thật tốt để học câu trả lời cho điều đó. you're going to have to come and look at our special video series Các bạn sẽ phải đến và xem các chuỗi video đặc biệt của chúng tôi about Nagarjuna. về Ngài Nagarjuna. We are translating his greatest book. Chúng tôi đang dịch quyển sách vĩ đại nhất của Ngài. It's a commentary by the greatest Tibetan Lama of all time, Chone Lama. Almost the greatest, Nó là chú giải của người thầy Tây Tạng vĩ đại nhất Ngài Chone Lama, gần như là vĩ đại nhất, except for my Lama and Tsongkhapa. trừ người thầy tâm linh của tôi và Ngài Tsongkhapa. But we're going to be talking about that in our special Nagarjuna class. Nhưng chúng ta sẽ nói về điều đó trong lớp học đặc biệt về Ngài Nagarjuna. Okay, so let's go back to that seed was put under the ground in link number 2. Được rồi, hãy quay lại nào. Hạt giống đó đã được đặt dưới đất ở nhân duyên số 2. The seed was planted in your mind. Hạt giống đã được gieo trong tâm thức của các bạn And it sat there under the ground. và nó đã nằm ở đó dưới đất. And something, water and fertilizer, came down and touched it. Và một thứ gì đó, nước và phân bón thấm xuống và đã chạm tới nó. And because of the water and the fertilizer, the seed started to get fat. Và nhờ vào nước và phân bón, hạt giống đã bắt đầu trở nên to. And then it was ready to split open and make a sprout. Sau đó nó đã sẵn sàng tách nở và nhú một cái mầm. So now the question comes, Vì vậy bây giờ câu hỏi đến, what is the power or force which is like fertilizer or water for a mental seed? năng lượng hay sức mạnh mà giống như phân bón hay nước cho một hạt giống tinh thần là gì? What makes the seed what makes the factory workers inside the mental seed wake up and start working to push out the sprout? Điều gì làm cho hạt giống đó thức dậy? Điều gì làm cho các nhân công nhà máy bên trong hạt giống tinh thần thức dậy và bắt đầu làm việc để thúc đẩy sự nảy mầm? Now, there are two links, number 8 and number 9. Bây giờ có hai nhân duyên, số 8 và số 9. Technically, they are called beginning desire and then advanced desire. Một cách kỹ thuật, chúng được gọi là sự ham muốn ban đầu và tiếp đó ham muốn tăng thêm. And they are the force which makes the seed factory workers start running around and working to push the sprout out. Chúng là sức mạnh làm cho các công nhân nhà máy trong hạt giống bắt đầu vận hành xung quanh và làm việc để thúc đẩy sự nảy mầm. So I have a special strategy for these two. Vì vậy, tôi có một chiến lược đặc biệt cho hai nhân duyên này. I'm going to read the text to you. Tôi sẽ đọc một đoạn văn bản cho các bạn. You can see sort of the lower school idea. Các bạn có thể thấy ý tưởng của trường phái thấp hơn, lower school, about what wakes up the seed. về điều gì đánh thức hạt giống, or what makes the seed fat. hoặc điều gì làm cho hạt giống to ra. And then when we finish the text, Và sau đó chúng ta hoàn thành đoạn văn bản. I'm going to take you into a more advanced understanding Tôi sẽ đưa các bạn vào trong một sự hiểu biết sâu hơn of what makes the seed fat and strong. về điều gì làm hạt giống này to ra và mạnh mẽ. Okay, so first we're going to start with link number 8. Đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với nhân duyên số 8. Beginning desire, initial desire. Sự ham muốn ban đầu, sự ham muốn mới phát khởi. And the picture is it's a terrible painting, okay? I'm sorry. Và nó là một bức tranh xấu tệ, tôi xin lỗi. But it's a big fat man, not a lady, having a feast, overeating. Nhưng đây là một người đàn ông mập mạp to lớn, không phải là một quý bà đang dự một bữa tiệc ăn uống quá mức. And this Fechan Pang guy, Và Pangai, this fat guy, anh chàng mập này, what does he represent? anh ấy đại diện đúng không? Okay, Gepa Sepa means link number 8 is called beginning desire. Gipasepa nghĩa là nhân duyên số 8 được gọi là sự ham muốn ban đầu. And the lower school explanation. Và sự giải thích của trường phái thấp hơn. You get different kinds
of desire start in your heart. Các bạn có những dạng ham muốn khác nhau khởi lên trong trái tim các bạn. Here's one. Đây là một dạng. Sorwa dewala mendower de besepa means you have feel this desire that you don't want to lose the things that felt good to you in link number 7. Nghĩa là các bạn cảm nhận ham muốn này, các bạn không muốn mất đi những thứ mà cảm thấy tốt cho các bạn ở nhân duyên số 7. Or there's another version of this desire. Hoặc có một phiên bản khác của ham muốn này. Dewala sepa means you do want to get away Nghĩa là các bạn muốn thoát khỏi from something that was painful during link number 7. điều gì đó đau khổ trong suốt nhân duyên số 7. So you have vậy các bạn có Dawa Shemba. Shemba means you get a strong desire Zawak Senpa, nghĩa là các bạn có một ham muốn mạnh mẽ that you either don't want to or you do want to get away from that mà thing. các bạn không muốn hoặc các bạn muốn thoát khỏi điều đó. Tăng nhom là minya be chedu sepayin. Tăng nhom là you can also have a feeling of neutral feeling. Tăng nhôm la, các bạn cũng có thể có một cảm xúc trung tính. And you can kind of have a hope that it's going to go on. Và các bạn có thể có một hy vọng mà nó sẽ tiếp tục. So that would be another kind of desire. Vì thế, đó sẽ là một dạng ham muốn khác. Sorwa kienki sepake or shepani. When we say that the link number 7 of feeling has triggered desire at link number 8, beginning desire. Khi chúng ta nói rằng nhân duyên số 7 của cảm xúc đã kích hoạt ham muốn ở nhân duyên số 8, sự ham muốn ban đầu. When we say that number 7 is feeling is triggering desire. Khi chúng ta nói nhân duyên số 7, đó cảm xúc đang kích hoạt ham muốn. Gong in the next sentence means what we're really saying, okay? Gong, the real thought, sandinu mochana, right? Gong trong câu tiếp theo nghĩa là điều chúng ta đang thực sự nói đến là gì, suy nghĩ thực sự. We're talking about feelings that have been triggered by number 6. Chúng ta đang nói về những cảm xúc mà đã bị kích hoạt bởi nhân duyên số 6. Which is contact. Cái mà tương tác with the outside world. với thế giới bên ngoài. But we're talking about special kind of contact with the outside world. Nhưng chúng ta đang nói về dạng đặc biệt của tương tác với thế giới bên ngoài. Which is mixed up with misunderstanding. Mà được pha trộn với sự hiểu sai. So the wife has eyes when she comes in the kitchen. Người vợ có đôi mắt khi cô ấy đi vào nhà bếp. Then she opens her eyes. Rồi cô ấy mở mắt ra. And she kind of opens her ears. Và cô ấy mở đôi tai của cô ấy. And then there's the red face of the husband. Và tiếp đó có khuôn mặt giận dữ của người chồng. Yelling, "You are stupid." Và câu la mắng, em là đồ ngốc. And her mind makes contact with those sounds and those shapes. Và tâm trí của cô ấy tương tác với những âm thanh đó và những hình dạng đó. But that contact with his red face and his loud words. Nhưng sự tương tác đó với khuôn mặt giận dữ của anh ấy và những lời la mắng to của anh ấy. It's mixed up with misunderstanding where he's coming from. Nó bị pha trộn với sự hiểu sai anh ấy đang đến từ đâu. Can you hear your husband calling you stupid? Các bạn có thể nghe chồng gọi các bạn là ngu ngốc không? Yeah, I hear. Có, tôi nghe. What's the feeling in the back of your mind? Cảm xúc trong tâm trí của các bạn là gì? Oh, I didn't do anything and he's yelling at me. Tôi đã không làm gì cả và anh ấy đang mắng tôi. And in that case, the contact with the red face and the contact with the loud words is mixed up with misunderstanding. Và trong trường hợp đó, sự tương tác với khuôn mặt giận dữ và sự tương tác với những lời la mắng to bị pha trộn với sự hiểu sai. And if that contact creates a feeling of anger. Và nếu sự tương tác đó tạo ra cảm xúc giận dữ. And then that anger creates a desire at link number 8 to get out of the kitchen. Divorce this guy. Và sự giận dữ đó tạo ra một ham muốn ở nhân duyên số 8 để ra khỏi nhà bếp, ly dị người chồng này. Then we have bad karmas and dirty good karmas getting woken up. Rồi chúng ta có những nghiệp xấu và những nghiệp tốt không tinh khiết đang thức dậy. But he says, Marikpa Mena, but if the wife at that moment says, he's yelling at me because I yelled at my kids.
Nhưng ngài ấy nói, Maripamena, nếu người vợ tại thời điểm đó nói, bởi vì tôi đã mắng con tôi nên anh ấy đang bức xúc với tôi. She's still going to have feeling, Cô ấy vẫn sẽ có cảm xúc, but she's not going to have this link number 8 desire to get away. nhưng cô ấy sẽ không có nhân duyên số 8 này, ham muốn thoát khỏi. And that's a subtle thing we have to talk Và about. đó là một điều tinh tế chúng ta phải nói tới nó. It doesn't mean she doesn't want to get out of the kitchen. Nó không có nghĩa là cô ấy không muốn rời khỏi nhà bếp. It means she wants to stop it, but she understands how to stop it. Nó có nghĩa là cô ấy muốn dừng nó, nhưng cô ấy hiểu làm thế nào để dừng nó. Don't forget, I'm still kind of keeping to the lower school. Đừng quên, tôi vẫn đang nói về trường phái thấp hơn. Okay, link number 9. Được rồi, nhân duyên số 9. The picture is a monkey grabbing a fruit. Bức tranh về một con khỉ đang hái trái cây. And here's the definition of it. Và đây là định nghĩa của nó. Gupa Lebanese Sepa Jecha Pelwe at link number 9, which is called advanced desire. Ở nhân duyên số 9, cái được gọi là ham muốn tăng thêm. Your desire gets stronger and stronger. Ham muốn của các bạn trở nên mạnh hơn và mạnh You hơn. la den ching chakte. And then you get a special craving for that object. Và rồi các bạn có một sự khao khát đặc biệt với đối tượng đó. And that craving can come in 4 different kinds. Và sự khao khát đó có thể xuất hiện dưới 4 dạng khác nhau. Generally. Thông thường. Not as this link, okay? Generally. Không giống như nhân duyên này được chứ. Thông thường. He should have said that, and a lot of the texts on the 12 links. Ngài có thể đã nói điều đó, và rất nhiều văn bản nói về 12 nhân duyên. They start discussing the divisions of desire in general, but not link number 9 desire. Họ bắt đầu thảo luận về phân loại của ham muốn nói chung, nhưng không phải nhân duyên số 9 về sự ham muốn. So it can be a little bit confusing. Vậy nên nó có thể có chút nhầm lẫn. Okay, so here in general, here's 4 kinds of desire. Vì vậy nói chung đây là 4 loại ham muốn. Dopa nyewa lemba ni doyen la chakpa. One is called the desire for desirable things. Một loại được gọi là ham muốn những thứ đáng ham muốn. And that's called doyen la chakpa. Doyen la chakpa means attraction to beautiful things. Nó có nghĩa sự thu hút về những điều đẹp. Like nice clothes. Như quần áo đẹp. Tasty food. Or đồ ăn ngon. The feeling of sex. Okay. Hoặc cảm giác về sắc dục. So these are all kinds of attraction to the objects of desire. Đây là tất cả các loại thu hút về đối tượng của ham muốn. Then there's a tawanyewalemba, which means desire for thinking of things a certain way, desire for certain viewpoints. Rồi có tawa nipalenpa, có nghĩa ham muốn đối với suy nghĩ về những thứ theo một cách nhất định. And this is described as tangen la chakpa, attachment to negative wrong viewpoints. Bad viewpoints. Và điều này được mô tả như Changan là Chapa, sự dính chấp với những quan điểm sai lầm tiêu cực. Yeah, like, hey, there's no karma. Chẳng hạn, ok, không có nghiệp đâu. You can do what you want. Các bạn có thể làm những gì các bạn muốn. So that's a viewpoint. Vậy đó là một quan điểm. And it's completely wrong. Và nó hoàn toàn sai lệch. But you can get attached to it like alcoholism. Nhưng các bạn có thể bị dính mắc với nó giống như kẻ nghiện rượu vậy. So the second kind of advanced desire in this list. Và dạng ham muốn tăng thêm thứ hai trong danh sách này is an attraction to mistaken ideas. Là sự thu hút tới những ý tưởng sai lầm. Except a special one. Ngoại trừ một loại ý tưởng đặc biệt. And we're saving that one for later. Và chúng ta để dành điều đó sau. That one is a wrong idea about me. Điều đó là ý nghĩ sai về tôi. That's coming later. Điều này sẽ nói sau. Okay, number 3. Được rồi, loại ham muốn thứ ba. Suchim dan tuju newa lemba ni tangen dang jawi suchim dan tuju memba la chakpa. There's a special wrong idea called
Suchim dan tushu kitawa. Có một ý tưởng đặc biệt sai lầm được gọi là Attachment to wrong kinds of morality. dính mắc với những dạng đạo đức sai lầm. And attachment to wrong kinds of asceticisms, like difficult spiritual practices. Và dính mắc với những dạng tu khổ hạnh sai, giống như những thực hành tâm linh khó khăn. So Sutram here, I said ethics, but I should say I think a code of life. Vậy Sukim ở đây tôi nói tới đạo đức, nhưng tôi nên nói tôi nghĩ là một bộ quy tắc về cuộc sống. And there is such a thing as a negative code of life that people commit to that code of life. Và có một điều như là một bộ quy tắc tiêu cực về cuộc sống, con người phạm phải bộ quy tắc tiêu cực về cuộc sống đó. There's a couple of examples in the ancient books. Có một vài ví dụ trong những cuốn sách cổ xưa. There used to be strict trades in India. Your father's a butcher, you should be a butcher. Đã từng có những ngành nghề khắt khe ở Ấn Độ. Cha các bạn là một người bán thịt, các bạn phải là một người bán thịt. And that person will actually, when they reach training time, Và người đó khi họ tới giai đoạn học việc, they'll make a commitment. họ sẽ lập một lời cam kết. I will follow the life of a butcher. Tôi sẽ đi theo cuộc đời của một người bán thịt. Or I will be a soldier. Tôi sẽ là một người lính. That's one example. Đó là một ví dụ. The other is called tulshuk. Điều đó được gọi là tu suk. And these are difficult practices that are supposed to be spiritual, but actually they just hurt you. Đây là những thực hành khó vốn được coi là tâm linh, nhưng thực ra chúng chỉ làm tổn thương các bạn. There were many in India. One of them, Có rất nhiều ở Ấn Độ, một trong số chúng you hold your arm up là các bạn giữ tay trên cao for 2 years. trong vòng 2 năm. And if you can keep it up, Và nếu các bạn có thể tiếp tục, then you're a good spiritual person. thì các bạn là một người tâm linh giỏi. You can do something tough and hard. Các bạn có thể làm điều gì gai góc và khó khăn. And the arm doesn't get enough blood. Và cánh tay không có đủ máu. And it shrinks. Và nó co rút lại. After that, you cannot use it. Và sau đó các bạn không thể sử dụng nó được nữa. Then they say, oh, he's very spiritual. Và họ nói, anh ấy vô cùng thần thánh. And there are many religions where if you hurt yourself, Có rất nhiều tôn giáo mà nếu các bạn làm tổn thương chính mình, this is some special spiritual practice. nó là một vài thực hành tâm linh đặc biệt. So attraction to those is the third kind of negative desire. Vậy sự lôi cuốn với những thứ đó là dạng ham muốn tiêu cực thứ ba. Now, the fourth one. Dạng thứ tư. Dr. Mawa Nyaralembani, you are super attracted to saying, I am me. Michael is Michael. Các bạn cực kỳ dính mắc tới câu nói, tôi là tôi, Michael là Michael. You could say self-nature, but that's, I don't know. Các bạn có thể nói tự tánh, It's kind of confusing. nhưng đó là một dạng nhầm lẫn. For example, is water wet? Chẳng hạn, nước có ướt không? Can you say that water is wet? Các bạn có thể nói nước thì ướt được không? Sure. Chắc chắn rồi. Can you walk on water? Các bạn có thể đi được trên nước không? No, not possible. Không thể nào. Why? Tại sao? Water is wet, you're gonna fall down. Nước thì ướt, các bạn sẽ bị ngã xuống. Then Buddhism, the deepest Buddhism, Và Phật giáo thâm sâu nhất, it says the wetness of water and the hotness of fire are not inside the water and they are not inside the fire. nói sự ướt của nước và sự nóng của lửa không nằm trong nước và không nằm trong lửa. Your seeds put the heart in the fire. Những hạt giống của các bạn đặt sức nóng vào trong lửa. And your seeds put the wet in the water. Và những hạt giống của các bạn đặt cái ướt vào trong nước. And your seeds put the angry words in your husband's mouth. Và những hạt giống của các bạn đặt những lời tức giận vào trong miệng của người chồng. And even what you hear in your own mind.
và thậm chí cái các bạn nghe thấy trong tâm trí của chính mình. What you hear when you listen to your own thoughts. Điều mà các bạn nghe khi lắng nghe những suy nghĩ của chính mình. Those thoughts are also coming out of seeds. Những suy nghĩ đó cũng đang tới từ những hạt giống. And the listener is coming out of seeds. Và người nghe đang tới từ những hạt giống. So in a way, và theo một cách nào đó, the husband in the kitchen is not my husband. người chồng trong nhà bếp không phải là chồng của tôi. Why do you say that? Tại sao các bạn lại nói điều I'm đó? talking about the one you say, I didn't do anything and he yelled at me. Tôi đang nói về người chồng khi các bạn nói tôi đã không làm gì cả và anh ấy la mắng It's tôi. impossible for there to exist in a billion years any husband where the wife didn't do anything. Nó không thể tồn tại ở đó trong hàng tỷ năm, bất kỳ người chồng khi người vợ đã chẳng làm gì cả. Because the husband coming from the seeds in the wife's in the wife's mind. Bởi vì người chồng đang tới từ những hạt giống trong tâm trí của người vợ. Now, if we don't understand why the husband yelling at me, Bây giờ nếu chúng ta không hiểu tại sao người chồng đang mắng if tôi, you don't understand where the husband's coming from, nếu các bạn không hiểu người chồng đó đang đến từ đâu, then you will link two. You will say, no, you're stupid. You will make new covenant. thì các bạn sẽ gặp nhân duyên số 2, các bạn sẽ nói không anh thật ngu ngốc và các bạn sẽ tạo nghiệp mới. But if you understand who the husband really is, Nhưng nếu các bạn hiểu người chồng thực sự là ai, oh, this husband yelling at me because I yelled at my kids last week. I put a seed in my mind. Yeah. người chồng này đang la mắng tôi vì tôi đã mắng các con tuần trước, tôi đã đặt một hạt giống vào tâm trí của mình. So the fourth kind of advanced desire, Vì vậy, loại thứ tư của ham muốn tăng thêm ở đây, link number 9, nhân duyên số 9, it refers to misunderstanding me nó liên quan đến sự hiểu sai tôi and my things, my husband, my house, my kids. và những thứ của tôi, chồng của tôi, nhà của tôi, các con của tôi. And that's a good place to go to the higher school's understanding of these two links. Và đó là một điểm tốt để đến với sự hiểu biết của các trường phái cao hơn về hai nhân duyên này. What is it that makes the seed start to get fat under the ground until it's ready to crack open? Điều gì khiến cho hạt giống bắt đầu to ra ở dưới đất cho tới khi nó sẵn sàng nở ra? What's the real water and fertilizer, which is, we can kind of say, link 8 and link 9? Cái gì là nước và phân bón thật sự mà chúng ta có thể nói ở nhân duyên số 8 và số 9? What's the real water and fertilizer that makes a mental seed get ready to open? Cái gì là nước và phân bón thật sự mà khiến cho một hạt giống tinh thần của chúng ta sẵn sàng nở ra? And don't forget that mental seed that we planted in link number 2 is in the wheel of life and it's something bad. Và đừng quên rằng hạt giống tinh thần đó mà chúng ta đã gieo ở nhân duyên số 2 trong bánh xe luân hồi này và nó là điều gì đó tồi tệ. And in link number 8 and link number 9, we are turning on the bomb. Và trong nhân duyên số 8 và nhân duyên số 9, chúng ta đang mở kíp quả bom And it's going to explode. và nó sẽ phát nổ. So you guys, if you came to the Diamond Cutter Institute programs, Vì thế các bạn, nếu các bạn đã đến với các chương trình năng đoạn kim cương or ACI programs, hay là các chương trình ACI, you studied Lei Lam, các bạn đã học Lei Lam, Karma Marga, Karma Manga, you studied the 4 steps. các bạn đã học về 4 bước. So I ask you, Vì thế tôi hỏi các bạn, how do you make a good seed grow faster and bigger? làm thế nào các bạn khiến cho hạt giống tốt phát triển nhanh hơn và lớn hơn? Tim, Tim, coffee meditation. thiền cà phê, Okay, thinking about your good seeds, nghĩ về những hạt giống tốt của các bạn, taking joy that you are doing good cảm things, thấy vui vẻ rằng các bạn đang làm những việc tốt and understanding what you are doing và hiểu những gì các bạn đang làm during your coffee meditation. trong suốt thời gian thiền cà phê. Those thoughts Những suy nghĩ đó are like sunlight. giống như ánh mặt trời, They are like water. chúng giống như nước, They are like fertilizer chúng giống như phân bón on the good seeds. cho những hạt giống tốt. So if there was a wheel of life for good life, Vì thế, nếu đã có một bánh xe luân hồi cho một cuộc sống tốt đẹp,
Link number 8 and link number 9 would be something like coffee meditation about the person you helped this afternoon. Nhân duyên số 8 và 9 là điều gì đó giống thiền cà phê về người mà các bạn đã giúp đỡ chiều nay. And don't forget, during coffee meditation, you have two kinds of coffee meditation joined together. Và đừng quên rằng trong suốt thời gian thiền cà phê, các bạn có hai loại thiền cà phê kết hợp với nhau. This one, Một loại là I'm so happy I helped somebody this afternoon. tôi thực sự rất vui vì đã giúp đỡ ai đó chiều hôm nay. This one, Một loại là I'm so happy I have a new way to make money, for example, tôi thực sự rất vui vì tôi có một cách mới để kiếm tiền chẳng hạn. which is helping the person this afternoon. Điều mà đang giúp đỡ người đó chiều hôm nay. I'm happy I helped the person this afternoon. Tôi hạnh phúc vì tôi đã giúp người đó chiều hôm nay. And I'm happy I have a new system where helping other people is how I get money. Và tôi hạnh phúc tôi có một hệ thống mới mà ở đó giúp đỡ người khác là cách tôi kiếm được tiền. Take those two Vì vậy hãy dùng hai điều đó and do a coffee. và thực hiện một thời thiền cà phê. That's how to make a good seed grow bigger and faster. Đó là cách làm cho hạt giống phát triển lớn hơn và nhanh hơn. Now, what's the real link 8? What's the real link 9? Bây giờ nhân duyên số 8 thực sự là gì? Nhân duyên số 9 thực sự là gì? Because now we're talking about bad seeds. Bởi vì lúc này chúng ta đang nói về những hạt giống xấu. And I will give you a new 8 and 9. Và tôi sẽ đưa cho các bạn một nhân duyên số 8 và số 9 mới. Number 8. Số 8. Did you kill a pig last week? Tuần trước các bạn đã giết một con heo phải không? Yes. Đúng rồi. Are you sorry? Các bạn có hối hận không? No. Không. I'm happy. Okay, that's like link number 8 for a bad seed. Được rồi, điều đó thì giống như nhân duyên số 8 cho hạt giống xấu. It's like a negative coffee meditation. Nó giống như thiền cà phê tiêu cực. Yeah, I'm glad I killed a pig. Tôi rất vui vì tôi đã giết một con Now I heo. got more protein. Bây giờ tôi có nhiều đạm hơn. I'll be a stronger person. Tôi sẽ là một người khỏe This mạnh. is completely stupid idea. Đó là một ý tưởng hoàn toàn ngu ngốc. Then what's a deeper kind of water and fertilizer? Vậy thì loại nước và phân bón sâu sắc hơn là gì? And this is where I wanted to take you by the end of today, session 15. Và đây là nơi mà tôi muốn đưa các bạn đến vào cuối ngày hôm nay phần 15. So listen, Vì vậy, lắng nghe này. just understanding this system Chỉ cần hiểu hệ thống này of the wheel of life của bánh xe luân hồi is like sunlight thì giống như là ánh mặt trời on your good seeds. cho những hạt giống tốt của các bạn. Okay? And the opposite of that, Và ngược lại với điều đó, you don't study, các bạn không học, you don't understand, các bạn không hiểu, you don't work hard to see emptiness. các bạn không thực hành chăm chỉ để thấy tính You không, don't meditate every day. các bạn không thiền định mỗi ngày. Just that not understanding the system and not doing it. Chỉ là không hiểu hệ thống và không thực hành nó. That's the real link number 9. Đó là nhân duyên số 9 thực sự. Okay, so if link number 8 for bad seed Vì vậy nếu nhân duyên số 8 cho các hạt giống xấu is to enjoy that you hurt somebody and you don't feel bad, là thích thú rằng các bạn đã làm tổn thương ai đó và các bạn không cảm thấy tồi tệ. which is the half of a negative coffee meditation, Đó là một nửa của thiền cà phê tiêu cực. then the more serious light on the bad seed Tiếp đó thêm ánh sáng đáng kể cho hạt giống xấu is that you don't understand seeds at all. là các bạn không hiểu chút gì về các hạt giống cả. What's the real advanced desire, link number 9, Ham muốn tăng thêm nhân duyên số 9 thực sự là gì? in the higher school? Trong trường phái cao hơn, That seed is gonna get fat and powerful and open faster hạt giống đó sẽ to ra và mạnh mẽ và nảy mầm nhanh hơn if it has not sunlight but radiation, nếu nó không có ánh sáng mặt trời bởi bức xạ, poison radiation bức xạ độc coming from your mind. đến từ tâm trí của các bạn. This seed stuff is stupid. Thứ hạt giống này là ngu ngốc. I don't. The pen is a pen. Cây bút là cây bút. Okay, that thinking Suy nghĩ đó makes this bad seeds grow faster and stronger. khiến cho các hạt giống xấu phát triển nhanh hơn và mạnh hơn. And those are the real link number 8 and link number 9 for the wheel of pain. Và điều đó là nhân duyên số 8 thực sự và nhân duyên số 9 thực sự cho bánh xe đau khổ. I'm not sorry I hurt someone. Tôi không hối hận tôi đã làm tổn thương ai đó.
He deserved. Anh ấy xứng đáng bị như thế. He hurt. Anh ấy đã làm tổn thương He tôi. called me stupid. Anh ấy đã gọi tôi là ngu ngốc. I'm not sorry I called my Tôi husband không stupid. hối hận tôi đã gọi chồng mình là ngu ngốc. Well, aren't you worried about planting bad seeds? Các bạn không lo lắng về việc gieo hạt xấu phải không? That's ridiculous. Điều đó thật buồn cười. Then you just did 8 Vậy and thì 9. các bạn vừa mới thực hiện nhân duyên số 8 và 9. Okay, so let's be careful. Được rồi, vì thế hãy cẩn thận. Number 1, Số 1. don't yell at your husband. Đừng la mắng chồng. Even if he's stupid, don't yell at him. Ngay cả khi anh ấy ngu ngốc, đừng la mắng anh ấy. Stay quiet, kill the seed. Giữ yên lặng, giết chết hạt giống. And link number 9, Và nhân duyên số 9. respect the seeds. Tôn trọng các hạt giống. Study more and more and more. Học càng ngày càng nhiều hơn. Even if you can't stop fighting with your husband, Ngay cả khi các bạn không thể ngừng việc cãi nhau với chồng, keep learning more and more and more. hãy học hỏi ngày càng nhiều hơn. And then there will be light, sunlight in your mind, which makes the good seeds grow and the bad seeds stop. Và sau đó sẽ có ánh sáng mặt trời trong tâm trí các bạn, khiến cho những hạt giống tốt này phát triển và những hạt giống xấu dừng lại. Okay, see you in session 16. Được rồi, hẹn gặp các bạn trong phần 16. We're going to talk about the fat seed. Chúng ta sẽ nói về hạt giống phình to. Thank you. Cảm ơn And thanks for translating, Stanley. và cảm ơn vì đã dịch Stanley.